présentation et puis le travail énorme pour la traduction, mais un très bon travail. Je vais vous parler d'un sujet qui est beaucoup plus bref que la cheville. Il s'agit de l'IRM dans l'exploration des pathologies de l'avant-pied. Alors ce qu'il faut savoir, c'est que les pathologies du pied, le pied c'est quelque chose qui est superficiel, donc qui s'examine cliniquement tout à fait bien, et les cliniciens expérimentés dans ces pathologies n'ont pas énormément recours à l'imagerie, en tout cas à l'IRM. Les techniques d'imagerie qui sont très utiles aux cliniciens, c'est d'abord les radiographies standards, où ils vont analyser des éléments très simples comme la statique du pied. Thì bây giờ á, cái bài của mình là đau ở cái phần trước của cái bàn chân. Đó, thì như các bạn biết á, là cái phần cái bàn chân á, nó là một cái cấu trúc gì đó ở rất là nông, cho nên là cái phần mà thăm khám rất là dễ dàng, và những cái phẫu thuật, những cái bác sĩ mà người ta có kinh nghiệm thì người ta sẽ khám cái bàn chân rất là kỹ. Đó, ít khi phải nhờ đến cái phần hình ảnh học. Thì trên hình ảnh học á, cái người ta cần đầu tiên hết là cái hình X-quang. Thì khi nào người ta chỉ định những cái trường hợp đó, thứ nhất là người ta coi về cái hình thái của cái bàn chân, coi cái bàn chân nó có phải là cái bàn chân vững hay không. Et la révolution en termes d'imagerie pour l'équipe de l'avant-pied, ça n'est pas tellement l'IRM, ce sont maintenant les nouvelles techniques d'analyse radiologique standard et tridimensionnelle, comme le cone-beam en charge, qui est une technique qui se développe pour bien analyser le pied et toutes ces structures en charge. Theo cái tiến bộ về mặt kỹ thuật thì cái hình mà người ta cần tiếp theo đó không phải là cái hình cộng hưởng từ, mà nó cũng là những cái hình X-quang, cái hình 3D, hoặc là những cái hình mà để nó đánh giá cái bàn chân khi mà cái bàn chân nó có chịu lực. Et la deuxième technique qui est très très importante, c'est l'échographie. Et l'échographie, c'est le 6e doigt du clinicien. Cái kỹ thuật thứ hai đó là cái siêu âm. Cái siêu âm rất là có lợi đối với bác sĩ lâm sàng, và thậm chí người ta coi cái siêu âm á, là cái ngón tay thứ 6 của bác sĩ lâm sàng. Dans mon groupe hospitalier, les chirurgiens sont classés numéro 1 dans la chirurgie de la cheville et du pied dans le classement du plus grand magazine qui fait les classements des centres médicaux et chirurgicaux français. Alors, il y a un classement en France pour les centres médicaux et chirurgicaux par un magazine qui s'appelle Le Point. Trong những cái trung tâm mà để điều trị về cái phần xương khớp á, thì có một cái tạp chí Le Point, người ta sắp xếp những cái xếp cái mức độ của các cái bệnh viện, các cái trung tâm mà để điều trị về cái bệnh xương khớp. Et les chirurgiens avec lesquels nous travaillons, Caroline et moi, en permanence sur le groupe hospitalier, sont numéro 1 pour la cheville et pour le pied. C'est-à-dire votre hôpital sont très très spécialisés, c'est ça? C'est le premier hôpital en notoriété et en technique et en compétences pour la cheville et le pied. Thì người ta cũng nghĩa là tính về cái sự chuyên nghiệp ở những cái bệnh viện mà điều trị về cái bệnh lý của cái vùng cổ chân và bàn chân á, thì cái bệnh viện mà tôi làm việc và bà Caroline Lecompton đây á, là được xếp là bệnh viện số 1. Et malgré cela, les chirurgiens nous demandent un nombre limité d'IRM. Mặc dù là cái bệnh viện của chúng tôi là chuyên trị về cái bệnh lý của cổ chân và bàn chân, nhưng mà các cái phẫu thuật viên mà điều trị cũng rất ít khi yêu cầu phải làm cái hình cộng từ. La clinique est la chose la plus importante pour eux, la radiographie, et juste
en même temps que les consultations, l'échographie. Thì cái mà phẫu thuật viên quan tâm nhiều nhất là cái phần lâm sàng, tiếp theo đó là phần X-quang vi ước, thứ ba là cái siêu âm. Et donc l'IRM arrive bien après les techniques d'imagerie traditionnelles peu chères. Thì những cái kỹ thuật so với các cái kỹ thuật kinh điển á, thì các cái kỹ thuật kinh điển nó đơn giản, nó rẻ tiền hơn. Et au niveau du pied, il est très facile de faire un test diagnostique et thérapeutique par une infiltration. Đối với cái bàn chân thì để khám bệnh chẩn đoán rồi tiêm những cái thuốc kháng viêm vô cái bàn chân là nó rất dễ dàng. Et c'est simplement quand ces traitements qui ont fait intervenir comme outils diagnostiques la radio, l'échographie et les petits gestes d'infiltration ou de rééducation ont échoué que les chirurgiens peuvent nous demander une IRM pour mieux comprendre les choses. Nếu mà người ta khám lâm sàng trên cái hình X-quang, trên cái hình siêu âm, rồi sau đó đã tiêm cái thuốc kháng viêm rồi mà nó vẫn không có đỡ, không có hết triệu chứng, thì lúc đó người ta mới yêu cầu làm cái cộng hưởng từ để biết hiểu thêm tại sao mà bệnh nhân bị đau. Et l'IRM est une technique un peu chère pour ce type de pathologie. Như vậy thì cái cộng hưởng từ là một cái kỹ thuật mà tương đối là nó đắt tiền để khảo sát cái bệnh lý của cái phần bàn chân. Pour illustrer ce cours, on montrera souvent des radiographies, de l'échographie et après de l'IRM. Thì để cho các bạn có thể dễ hình dung hơn thì trong cái bài này á, theo từng cái bệnh lý thì chúng tôi sẽ đưa cho các bạn xem cái hình X-quang, hình siêu âm, rồi sau đó mới là cái hình cộng hưởng từ. Les pathologies qui sont le plus souvent qui donnent le plus souvent lieu à des explorations en IRM sont les pathologies qui touchent l'espace intermétatarsien. Những cái bệnh lý mà cần phải chỉ định làm cái cộng hưởng từ đó là bệnh lý ở giữa các cái xương bàn chân. Les lésions osseuses des métatarsiens. Thứ hai nữa là những cái bệnh lý của xương mà gọi là cái xương bệnh lý về xương của cái xương bàn. Ou des structures osseuses importantes pour la charge du pied comme les sésamoïdes. Có trong cái trường hợp này đó là có những cái xương nó phải chịu lực. Quelques arthropathies particulières. Những cái trường hợp mà bệnh lý ở cái khớp đặc biệt. Et sinon, l'IRM est importante comme dans tout le reste des tissus mous, quelle que soit la localisation, pour les tumeurs des parties molles. Và cũng giống như ở các cái vùng khác thì cộng hưởng từ ở cái vùng bàn chân cũng để đánh giá những cái thương tổn mà u hoặc là giả u của mô mềm bàn chân. Dans les pathologies intermétatarsielles, les pathologies très fréquentes sont le névrome de Morton. Trong những cái phần đầu tiên là mình nói về bệnh lý giữa các xương bàn, thì cái đầu tiên mà mình kể đó là mình gọi là cái u dây thần kinh mọc tung. La bursite intermétatarsienne. Thứ hai nữa là viêm bao mạch dịch giữa các xương bàn. En sachant qu'il n'est pas exceptionnel de voir une association de névrome de Morton et de bursite intermétatarsienne. Cũng có những trường hợp nó kết hợp vừa cái u dây thần kinh mà mọc tung với lại cái viêm bao mạch dịch giữa các xương bàn. Et puis, autre pathologie fréquente, c'est la bursite sous-capitale. Một cái tiếp theo nữa đó là cái ở cái viêm bao mạch dịch ở dưới cái đầu xương. Qui, elle aussi, est assez fréquemment associée au névrome de Morton. Cái viêm bao mạch dịch mà ở dưới cái đầu xương á, thì nó cũng có thể phối hợp với cái u dây thần kinh mọc tung. Le névrome de Morton, c'est une fibrose du nerf digital plantaire commun juste avant qu'il ne se divise. Cái u dây thần kinh mọc tung là cái gì? Đó là nó một cái u mà tạo ra bởi cái mô xơ của cái
thần kinh gan ngón chân chung trước khi mà cái dây thần kinh này nó chia ra. Et par ordre de fréquence, le troisième espace est touché avant le deuxième et avant le quatrième, ce qui est plus rare. Cái vị trí mà bị cái dây thần kinh mà này á là thứ nhất là ở giữa cái khoang thứ ba giữa cái xương bàn, tiếp theo đó là cái khoang thứ hai giữa cái xương bàn, và sau nữa ít gặp hơn là cái khoảng thứ tư giữa các xương bàn. Alors il faut savoir qu'il y a une nette prédominance féminine. Người ta thấy rằng là cái u dây thần kinh mật tôn này á, thì gặp ở phụ nữ nhiều hơn. Probablement en rapport avec les chaussures à talons. Cái này á, là thường hay bị ở cái phần mà đau cái gót chân. Cliniquement, on a une sorte de gâchette avec un signe lors de la pression directe de l'espace intermétatarsien qu'on appelle le signe de Mulder. Thì các bạn nhìn cái cách mà người ta khám cái chỗ này, khi mà người ta cầm cái bàn chân rồi người ta ấn vào trong cái khoảng giữa cái xương bàn số 3 với số 4 á, thì bệnh nhân bị đau. Et le névrone de Morton, c'est un vrai syndrome canalaire nerveux lorsque le nerf digital plantaire commun traverse un canal qui est constitué par les ligaments intermétatarsiens transverses, superficiels et profonds. Cái u dây thần kinh một con này á, thì nó là một giống như mình gọi là một cái hội chứng ống. Cái hội chứng ống này á, là khi mà cái dây thần kinh nó đi ngang qua cái ống mà giữa nó tạo bởi giữa các cái xương bàn và cái dây chằng ở cái phần gan chân ở nông và ở sâu. Et comme la majorité des lésions douloureuses de l'avant-pied sont liées à des troubles de la statique, il faudra toujours rechercher une association à un hallux valgus ou un syndrome du deuxième rayon. Khi mà cái bàn chân mà nó đau kéo dài và nó làm cho người ta đứng mà không được á, nghĩa là có cái khó chịu khi mà đứng và cái đau kéo dài, thì các bạn phải xem thử coi cái ngón chân cái á, nó có bị vẹo ra ngoài hay không, và cái ngăn thứ hai giữa các cái xương bàn á, nó có gì bất thường không. Alors, comme nous disions juste avant, l'imagerie n'est pas forcément systématique. Le clinicien est très orienté, la clinique est très évocatrice, et le clinicien très facilement peut faire une petite infiltration. Très souvent, une seule infiltration sur un névrome de Morton, ça suffit. Thì bác sĩ lâm sàng thì cái này người ta rất là rành, và cái dấu hiệu khi người ta khám thì nó rất là gợi ý, và chỉ cần là người ta tiêm cái thuốc kháng viêm vào trong cái vùng này thì cái u dây thần kinh mật tôn này mình có thể giải quyết được hết đau. L'imagerie ne viendra que quand le traitement de premier niveau n'est pas efficace. Cái hình ảnh học, cái hình cộng hưởng từ chỉ được yêu cầu khi mà cái điều trị mà nó bị thất bại. Et dans ce cas-là, la première imagerie sera l'échographie. Thì cái hình ảnh học đầu tiên hết là cái hình siêu âm. L'échographie facilement met en évidence un nodule intermétatarsien. Trên hình siêu âm thì mình sẽ thấy có một cái nốt giữa hai cái xương bàn. Ce nodule va se rechercher sur la face dorsale du pied. Cái hình siêu âm thì mình sẽ đi tìm ở trên cái mặt lưng của bàn chân. Et on peut sensibiliser la détection du nodule en faisant une pression sous la voûte plantaire qui va luxer le névrome en position dorsale du pied. Khi mà mình khám á, khi mà mình đẩy cái ở cái lòng bàn chân thì mình có thể cảm nhận cái nốt này nó lồi lên phía trên cái mặt lưng của bàn chân. Ça c'est le plus simple.
Et dans 80-90% des cas, ça suffit, il n'y a pas besoin de faire d'IRM. Thì trong 80 đến 85% các trường hợp với cái cách làm này thì mình chẩn đoán được rồi, không có cần phải làm gì thêm cộng hưởng từ. Les chirurgiens, nous demandons une IRM parce qu'il peut y avoir des problèmes médico-légaux s'ils envisagent une intervention chirurgicale, que le traitement classique n'a pas fonctionné. Phẫu thuật viên chỉ yêu cầu mình làm cái hình khi nào họ cần những cái vấn đề về pháp lý, về pháp y đó, hoặc là họ cần phải phẫu thuật thì lúc đó họ mới yêu cầu làm cái hình cộng hưởng từ. Dans ce cas, l'IRM va comporter des coupes qui seront préférentiellement réalisées perpendiculairement au grand axe de l'avant-pied. Trong cái trường hợp mình làm cộng hưởng từ thì cái mặt phẳng mà tham chiếu phần quan trọng cần làm đó là cái mặt phẳng vuông góc với cái trục dài của cái bàn chân. Les séquences utiles sont les séquences T1 et les séquences densité de protons avec saturation de graisse ou T2 avec saturation de la graisse. Các cái xung mà mình cần làm đó là cái xung T1 và cái xung PD phát sát hoặc là T2 phát sát. Il est très important de pouvoir disposer de ces deux séquences et de comparer l'aspect en T1 à l'aspect en T2. Chúng ta cần phải làm cả hai xung để chúng ta so sánh cái tín hiệu của cái tương tổn này ở trên cả hình T1 lẫn hình T2 phát sát và PD phát sát. La séquence sensible, c'est la séquence T1 qui montre un remplacement du signal de la graisse par un hyposignal T1 nodulaire, intermétatarsien et souvent à la face plantaire de l'espace intermétatarsien. Thì cái hình mà nó nhạy nhất đó, nó là cái hình T1. Thì trên cái hình T1 á, mình sẽ thấy là ở cái khoảng giữa hai cái xương bàn đó, thì có một cái nốt tròn giảm tín hiệu. Nó choáng cái vị trí, lẽ ra cái vị trí này là vị trí của cái mô mỡ, nó sẽ tăng tín hiệu, nhưng mà ở vị trí này bây giờ nó xuất hiện một cái nốt giảm tín hiệu ở mặt gan chân. Et le T2 est important parce qu'il nous montre que cette zone nodulaire n'est pas en hypersignal en T2, mais plutôt en hyposignal, contrairement au liquide que l'on peut rencontrer dans une bursite intermétatarsienne. Cái hình T2 phát sát này thì chúng ta thấy là cái nốt này nó giảm tín hiệu chứ không phải là nó tăng tín hiệu thông thường mà là dịch mà chúng ta thường thấy. Chứ do mình cần cái hình này á, là nếu như mà trên hình T2 chỗ này nó là dịch thì coi chừng nó là một cái viêm bao hoặc dịch giữa các xương bàn, còn trong trường hợp này thì nó không phải là dịch, nó giảm tín hiệu trên T2. Il n'y a pas de consensus radiologique quant à l'utilité de l'injection de produits de contraste et dans notre expérience, nous ne réalisons pas d'injection de produits de contraste pour ce type d'indication. Hiện bây giờ thì vẫn chưa có một cái đồng thuận rằng là trong cái trường hợp này thì mình sẽ tiêm thuốc tương phản hay không tiêm thuốc tương phản. Nhưng mà theo kinh nghiệm của chúng tôi với cái loại bệnh lý này thì chúng tôi không tiêm thuốc tương phản. Si jamais une injection de produit de contraste est réalisée, le nodule de Morton ne va pas présenter de rehaussement périphérique, contrairement à une bursite où on va avoir un fin rehaussement de la paroi de la bourse. Si on injecte, ça ne prend pas le contraste, sauf il y a une bursite. Oui. Trong cái trường hợp mà mình có tiêm thuốc tương phản đó, thì cái u dây thần kinh này nó cũng không có bắt thuốc gì cả, trừ trường hợp là nếu mà mình có viêm cái bao hoặc dịch kèm theo thì nó có thể là bắt cái viền mỏng. Et au niveau des structures fines comme ça, ce qui est important, c'est que l'examen soit de bonne qualité en termes de résolution spatiale. Cái tương tổn này nó nhỏ và nó quan trọng cho cái chẩn đoán, cho nên là khi mình thực hiện các cái hình này thì các bạn phải chú ý cái độ phân giải mà về tương phản phải làm cho nó tốt. Il faut mieux n'avoir que 2 séquences de très bonne qualité que 4 ou 5 séquences de
qualités modestes pour lesquelles on aura du mal à avoir une certitude diagnostique. Với cái thương tổn nhỏ như thế này thì mình chỉ cần làm 2 xung, nhưng mà cái chất lượng hình nó tốt hơn là mình làm 3 xung, 4 xung, 5 xung, nhưng mà cái chất lượng trung bình mình không có đánh giá, không có nói được nhiều. La bursite intermétatarsienne, elle, est différente puisque on voit un hypersignal en T2, là où sur les névromes, on n'a pas d'hypersignal en T2. Trong cái trường hợp mà viêm cái bao hoạt dịch giữa các cái xương bàn thì trên hình T2 nó sẽ khác, nó là tăng tín hiệu trên hình T2, nó khác với cái u vi thần kinh màu tông, nó sẽ giảm tín hiệu trên hình T2. Ce qui peut être un petit peu piégeant, c'est l'association entre une bursite et un névrome de Morton, comme dans ce cas particulier. Một cái tình huống mà nó có thể làm cho mình hơi lầm lẫn một chút là ví dụ như trong cái trường hợp này là vừa có cái u dây thần kinh mộc tông mà vừa có cái viêm bao hoạt dịch giữa các xương bàn. On a bien le névrome qui est en hyposignal T1 qui reste en hyposignal sur le T2 et en intermétatarsien on a une petite bursite. Trong cái trường hợp này thì đây là cái hình T1, cái u dây thần kinh mộc tông nó giảm tín hiệu trên hình T1. Ở đây là nó tiếp tục giảm tín hiệu trên cái hình PD phát sát. Nhưng mà giữa cái khe, giữa hai cái xương bàn thì chỗ này nó giảm tín hiệu, nhưng mà nó tăng tín hiệu trên hình T2 thì đây là viêm bao hoạt dịch giữa các xương bàn. Dans ce cas, certains auteurs réalisent une injection de produit de contraste, mais à mon avis, ça n'est pas utile. Trong cái trường hợp này thì có những cái tác giả họ khuyến cáo là tiêm cái thuốc tương phản, nhưng mà ý kiến của tôi thì tôi thấy nó không có cần thiết. Une autre association avec le névrome de Morton, une autre pathologie liée là encore à un problème d'appui du pied, c'est la bursite sous-capitale. Một cái bệnh lý mà nó có thể phối hợp với cái u dây thần kinh mộc tông đó là viêm bao hoạt dịch ở cái dưới cái đầu xương, nó liên quan đến cái chỗ mà các cái xương bàn nó tì lên trên cái mặt đất. Normalement, l'avant-pied est convexe ou rectiligne, le rebord inférieur. Bình thường thì cái bàn chân của chúng ta đó, hoặc là nó cong, nó có một cái vòm, hoặc là nó phẳng như thế này. Cái này mình nhìn từ trước tới thì đây là mặt dưới. Et souvent, avec le vieillissement, l'avant-pied devient convexe. Tuy nhiên khi mà càng ngày mình càng già đi thì cái vòm của cái gang chân ấy, nó trở thành ra là cái dạng lồi như thế này. Ce défaut de statique du pied va entraîner une contrainte anormale sous les métatarsiens. Do có cái nghĩa là bất thường về cái vòm gang chân chị dày, cho nên là cái tư thế của cái bàn chân mà nó tì lên trên đất nó đã thay đổi ở trên các cái xương bàn. Et progressive. Alors, il n'y a pas de façon physiologique de bourse au niveau de la graisse sous-cutanée en regard des têtes des métatarsiens. Ở bình thường á, về mặt sinh lý thì nó không có cái bao hoạt dịch ở dưới các cái đầu, cái chỏm của cái xương bàn. Mais les contraintes anormales de façon chronique vont entraîner le développement d'une bourse. Tuy nhiên do cái đầu của các cái xương bàn này nó bị chạm xuống đất, coi như là nó có một cái kháng lực, một cái tác động nó đè lên trên cái đầu các cái xương bàn này mãn tính, cho nên nó hình thành cái bao hoạt dịch. Alors celle-ci se voit très bien en échographie. Cái
bệnh lý này thì mình sẽ thấy rất dễ dàng trên hình siêu âm. Et se traite très bien par une petite infiltration et une prise en charge des défauts de statique du pied par un chaussage différent. Cái bệnh lý này đó là nếu mà mình tiêm cái thuốc kháng viêm vào trong cái vị trí này thì mình có thể giải quyết được, đồng thời là mình sẽ sửa cái bất thường về cái hình thái của cái vòng gan chân bằng cách đó là cho mang những cái đôi giày đặc biệt. Mais de temps en temps, on tombe en IRM sur ces petites bursites qui peuvent être associées à un névrome de Morton. Tuy nhiên thỉnh thoảng nếu mà làm cái hình cộng hưởng từ mình cũng có thể thấy cái viêm bao mạch dịch, những cái chỗ tụ dịch ở phía dưới cái xương bàn kết hợp với cái u dây thần kinh Morton. Pour ce qui est des pathologies osseuses, bây giờ mình nói qua về cái bệnh lý của xương. Les fractures de fatigue sont les pathologies les plus fréquentes qui intéressent les métatarsiens. Bây giờ là mình nói về cái gãy do mỏi, thì cái gãy do mỏi thường gặp nhất là ở các cái xương bàn. Il s'agit le plus souvent d'une fracture qui va intéresser les deuxième et troisième métatarsiens. Cái xương bàn 2 và xương bàn 3 là hai cái xương bàn dễ thấy cái gãy mỏi này. Alors, le siège le plus fréquent, c'est la diaphyse et le col des métatarsiens. Vị trí tổn thương ở trên xương bàn đó là cái thân xương và cổ xương. Mais on peut avoir une fracture de la tête des métatarsiens. Tuy nhiên chúng ta cũng có thể thấy cái gãy mỏi này ở cái đầu của cái xương bàn. Le diagnostic est quelque chose qui est extrêmement clinique et il y a souvent un facteur favorisant d'ordre professionnel, occupationnel ou une insuffisance osseuse par exemple. Có các cái yếu tố thuận lợi để gây ra cái gãy mỏi này. Có những cái người là vì cái công việc nghề nghiệp hoặc là do cái có cái hoạt động ở cái bàn chân này nhiều, hoặc là cái xương nó không có còn tốt. Alors on ne recourt qu'exceptionnellement à l'IRM, comme ce diagnostic est très clinique, on va se contenter de radiographie standard et d'échographie pour asseoir son diagnostic. Cái lâm sàng vẫn chủ yếu là cái chẩn đoán chủ yếu vẫn là cái lâm sàng, tiếp theo đó là X-quang virus và sau đó mới là siêu âm. Vous le savez tous, qui êtes de bons radiologues, qu'il y a un retard à la mise en évidence du cal osseux dans le cadre d'une fracture de fatigue, ici sur le deuxième métatarsien, où on commence à voir les appositions périostées à la 3e semaine. Các bạn cũng biết rằng là trên cái hình X-quang virus đó, thì những cái gãy mỏi này á, thì cái hiện tượng lành xương của nó mình thấy rất là chậm. Đây là cái thương tổn mình chụp ở cái ngày thứ 20 của cái bệnh, thì mình thấy cái phản ứng của màng xương. Et avec des signes de cal osseux qui deviennent indéniables à un mois et quand le patient va à nouveau très bien. Cái căng xương thì mình thấy rất là trễ, ví dụ như ở đây là cái ngày thứ 30 và ở cái thời điểm này thì bệnh nhân đã trở nên nghĩa là bình thường. Une médecine de bonne qualité qui ne recourt pas trop à l'imagerie, pas de façon extraordinaire et anormale, se contente de radiographie standard, de clinique, et ça suffit. Thì nếu mà bác sĩ lâm sàng mà giỏi với cái khám lâm sàng với những cái hình X-quang virus vậy thì là đủ rồi. Alors, de temps en temps, malheureusement, certains cliniciens sont pressés, certains patients sont pressés, et on passe à une médecine plus chère. Alors, le premier niveau, qui n'est pas trop cher, c'est de réaliser une échographie. Tuy nhiên có những trường hợp thì bác sĩ cũng vội, cũng muốn biết cái chẩn đoán, và bệnh nhân cũng vội, cũng muốn biết cái chẩn đoán của mình là gì, thì lúc đó cái kỹ thuật tiếp theo là cái siêu âm. Donc c'est quelque chose qui est très simple, qui est guidé par l'examen clinique, et au niveau de la zone douloureuse,
on va mettre en évidence un hématome sous-périosté et un cale osseux débutant, de même qu'un épaississement des parties molles en regard de la zone douloureuse. Thì trong trường hợp mà mình làm siêu âm ở ngay cái vị trí mà bệnh nhân đau thì mình sẽ thấy có cái máu tụ ở dưới cái màng xương. Cái màng xương nó cũng dày hơn, không đều, và cái mô mềm nó cũng có dày hơn. Si on couple au Doppler, énergie ou couleur, on verra une hypervascularisation